ねえ、キスしよっか。そう言って僕をからかってきた彼女は Banner Senpai hay còn được gọi là Aobuta là một bộ anime mà đã để lại cho tôi một cảm giác khó tả. Tôi biết đến bộ anime này bằng một cách khá là kỳ lạ. Đầu năm 2021, tôi lúc đấy ở tuổi 12, đang ở tuổi dậy thì nên là tôi kiểu rom-com đâu, slice of life đâu. Tôi bị thế này tại vì tôi đã xem show nên quá nhiều rồi và tôi cũng muốn đổi mới sang một thể loại gì đấy hay hơn. Thế là tôi đã xem được video này. Sau khi xem xong, tôi kiểu damn, anime tên gì mà trông hay thế. Rồi sau đó, tôi bắt đầu xem Banner Senpai mà không biết rằng sau khi xem xong, cuộc đời của tôi sẽ thay đổi mãi mãi. Bộ anime này nói về Sakuta Azusagawa. Sakuta là một chàng trai học ở trường cao trung Minegahara. Một hôm, cậu đang tìm sách ở trong thư viện và BOOM! Cậu thấy đàn chị khối trên Mai Sakurajima với một bộ trang phục thỏ sexy bước ngang qua cậu. Nhưng vì một lý do nào đấy, có vẻ như không ai trong thư viện có thể nhìn thấy Mai. Điều đó làm cậu cảm thấy khó hiểu. Sau đó, cậu dần dần đi tìm hiểu nguyên nhân và nhận ra đó là hội chứng tuổi thanh xuân. Các bạn tưởng đấy là hội chứng tuổi dậy thì giống trong Chunibyo, ảo tưởng sức mạnh các thứ. Hội chứng tuổi thanh xuân có thể coi là một hiện tượng siêu nhiên dựa theo những trải nghiệm mà người mắc phải đang hoặc đã trải qua, hoặc là do tâm lý không ổn định. Thật ra tôi cũng không chắc những gì tôi nói có đúng hay không nữa, tại vì trong anime nó giải thích bằng một cách khá là khó hiểu. この中に猫と、さらに1時間に1度の確率で放射線を発する放射性原子と、その放射線を感知して毒ガスを発生する装置を一緒に入れておく。これで蓋をして30分待つ。Tôi chả hiểu cái gì cả. Trong anime, nhân vật chính của chúng ta sẽ đi giúp những nhân vật khác cũng gặp hội chứng này. Chẳng hạn như là Mai. Hầu như mọi người đều không thấy cô hoặc là coi cô không tồn tại do những mâu thuẫn, khúc mắc trong tâm lý của cô ấy. Và các câu chuyện của từng nhân vật sẽ được mở ra theo từng phần của bộ phim. Banner Senpai được làm bởi studio Cloverworks. Nếu các bạn không biết thì studio này đã làm ra những anime nổi tiếng chẳng hạn như là Spike's Family, Bocchi the Rock, My Dress Up Darling, Horimiya, vân vân. Nên tôi nghĩ các bạn cũng không cần phải lo lắng gì về mặt hình ảnh của anime cả. Studio Cloverworks đã làm tốt về phần tạo hình của nhân vật và bối cảnh. Mặc dù đôi khi bạn sẽ thấy mặt của nhân vật trông khá là goofy, nhưng điều đó cũng không ảnh hưởng gì lắm tới trải nghiệm xem phim. Về mặt âm thanh thì tôi có thể nói những OST của anime thực sự rất là hay, nhất là ending. Một điều thú vị về ending của phim là theo từng phần của phim thì người hát ending sẽ khác nhau. Chẳng hạn như nếu tập đó nói về Mai thì Mai sẽ hát. Nếu tập đó nói về Koga thì Koga sẽ hát. Với cả tôi thề luôn, tôi ghét nghe remix của bài này vãi. Chắc là tại nó làm mất hết cái sự đặc biệt và lý do tại sao ending của anime lại hay đến vậy. Kiểu so sánh hai cái nó khác nhau hoàn toàn luôn đấy. Quay trở lại chủ đề chính thì studio Cloverworks cũng đã đặt các bài hát rất tốt sao cho đúng thời điểm và hợp với mạch phim. Theo tôi thấy thì nếu bạn xem xong phim thì bạn sẽ cảm thấy nhạc trong anime thực sự làm bạn nhớ đến những phân cảnh nổi bật của phim. Tôi đặc biệt thích những phân cảnh khóc của phim tại vì nó làm tôi khóc như một con chó. Banner Senpai được chuyển thể từ một series light novel của tác giả Kamoshida Hajime. Ông cũng được biết đến do là người sáng tác của một bộ series light novel khác có tên là Sakura Soul. Bộ series light novel này cũng đã được chuyển thể thành anime với số điểm khá cao trên My Anime List. Lúc đầu nhìn vào ảnh bìa của Banner Senpai thì tôi có cảm giác là mình chuẩn bị xem một anime ecchi rom-com fanservice ngập mặt gì đấy. Nhưng không. Bộ phim thật ra là đào sâu về các yếu tố tâm lý, xã hội, về cuộc sống học đường ở tuổi dậy thì, chẳng hạn như là bị bắt nạt trên mạng, sợ bị cô đơn hay bị bỏ lại một mình và nhiều thứ khác nữa.
Hội chứng tuổi thanh xuân này làm cho người mắc phải đối mặt với những nỗi sợ và những sai sót họ đã làm trong quá khứ bằng nhiều phương thức khác nhau. Có thể coi Bannego Senpai là một ví dụ điển hình của đừng đánh giá quyển sách qua trang bìa vậy. Mà nói xong cái này tôi cảm thấy mình thực đần kiểu méo gì nhỉ. Và bro, tôi không thể hiểu tại sao có những người bảo rằng Oregairu với Bannego Senpai giống nhau. Ý tôi là tôi cũng hiểu kha khá tại sao mọi người lại nghĩ thế. Tại vì nhân vật chính của Bannego Senpai, Sakuta, làm các bạn cảm thấy rằng anh ấy toát ra vẻ bề ngoài khá là giống Hachiman trong Oregairu. Nhưng tôi thấy thì hai người họ chỉ toát ra vẻ bề ngoài giống nhau thôi, chứ nếu xem xét lại cốt truyện đằng sau và tính cách của hai người thì thực sự là khác nhau. Sakuta không có cùng quan điểm sống giống Hachiman. Hachiman đầu phim đã phát triển là một người cô đơn với tính cách méo mó, không thích hòa hợp với người khác. Những tư tưởng và những lối suy nghĩ của Hachiman bị như thế này là do những điều anh ta đã làm khi học ở trường cấp 2. Nhưng khác với Hachiman, Sakuta thực sự có hai người bạn. Cậu ta chỉ bị xa lánh sau khi những tin đồn sai lệch về cậu được lan ra khắp trường. Sakuta cũng khá là hay truyền đạt suy nghĩ của bản thân, nên đôi khi nó có thể làm người xem cảm thấy kỳ lạ. Ý tôi là các bạn thử nhìn mà xem. さ、話あるんだけど。単刀直入に言うけど、今後ユーマとは喋んないで。クラスで浮いてるあずさ川なんかと一緒にいると、ユーマの株が下がるから。ユーマがかわいそうだから。その理屈だと現在進行形で上里さんの株が大暴落してるけどいいわけ？喧嘩売ってんの？買ってるんだよ。そんなにイライラして生理か？死ぬバカ、絶対死ぬ。Cũng có rất nhiều người bảo rằng là Bannego Senpai và Monogatari giống nhau, nhưng tôi chưa xem Monogatari bao giờ nên là tôi tốt nhất là không nên nói gì về hai bộ anime này ở đây cả. Nếu các bạn thấy hai bộ này giống nhau và khác nhau ở đâu thì các bạn có thể góp ý ở phần bình luận. Như tôi đã nói thì nhân vật chính của chúng ta sẽ đi giúp các nhân vật khác gặp phải hội chứng này. Bạn muốn em gái xinh cute khóa dưới ư? Xin mời, bạn đã có cô gái ở đây. Bạn thích cô gái cùng khối vừa thông minh và vừa xinh xắn? Futaba sẽ ở đây để giúp bạn. Và nếu bạn là một thằng siscon thì KED cũng sẽ ở đây giúp bạn. Mặc dù trong anime này có rất nhiều nhân vật nữ, nhưng anime này không phải là harem, vì Sakuta đã yêu Mai, mà khi cậu ta đã nói là yêu Mai thì cậu sẽ luôn trung thủy, không bao giờ hướng đến người khác. Tình cảm của Mai với Sakuta là kiểu trưởng thành, giận thì nó là giận, buồn thì nó là buồn, chứ không im lặng chờ đối phương mở lời hay suy nghĩ lung tung như trẻ con. Hai người họ có biết đùa đúng nơi và đúng chỗ. Mặc dù Mai biết là Sakuta hay đi giúp những cô gái khác, nhưng Mai biết quan tâm, thông cảm và đặt niềm tin vào cậu ta. Các bạn cũng không cần phải lo vì trong phim sẽ có nhiều nhân vật quá đâu, tại vì các nhân vật trong phim đều có tính cách và đặc điểm riêng. Các nhân vật được Sakuta giúp đều có lý do bị ảnh hưởng bởi hội chứng khác nhau. Họ cũng thực sự đưa ra một cách giải quyết hội chứng của chính mình mà không dựa dẫm vào Sakuta. Và tôi cảm thấy những cuộc đối thoại của các nhân vật trong anime thực sự rất là tự nhiên và nó cũng không gây nhàm chán. Thật sự thì tôi cũng không biết là các bạn cũng cảm thấy giống tôi hay không, nhưng mà bộ anime này đã để lại cho tôi một ảnh hưởng rất lớn. Tôi nghĩ là do lúc đấy là đúng lúc tôi đang ở tuổi dậy thì, nên cảm xúc của tôi mới ảnh hưởng mạnh đến như thế này. Nếu xem xét lại hội chứng tuổi thanh xuân thì nó cũng khá là dễ hiểu nếu bạn bỏ qua những hiện tượng siêu nhiên và những lý thuyết được giải thích ở trong phim bởi Futaba, thì bạn có thể thấy rằng các nhân vật trong anime thực sự đang đối mặt với vấn đề rất thực tế và thường gặp khi là các thanh thiếu niên. Nếu các bạn chưa xem bộ anime này hoặc là quên hết những gì bạn đã xem thì tôi khuyên các bạn nên xem lại, và đương nhiên xem cả phần movie nữa. Thậm chí bản movie còn hay hơn cả bản TV series. Movie tiếp theo của anime mang tên Rascal The Short Dream of a Sister Venturing Out sẽ ra mắt vào ngày 23 tháng 6. Nếu bạn chưa xem trailer thì bạn nên xem ngay đi. Có hẳn 4 phút trailer cho bạn xem để có thể nắm bắt được những diễn biến chính sẽ xảy ra trong movie. Nhưng tôi sẽ không xem được bộ movie này tại vì tôi đang ở séc. Các bạn không nghe nhầm đâu, ở séc đó. Ý tôi là thậm chí người bản địa ở đây còn không biết đến anime. Đậu mẹ. Nói chung thì rất khó để giải thích tại sao bộ anime này đối với tôi lại cuốn hút đến như thế. Thậm chí đây là bộ anime đầu tiên mà tôi đã khóc như một con chó. Không chỉ thế, nhờ bộ anime này thì tôi đã xem nhiều thể loại anime hơn nên tôi không bị gò bó trong phạm vi shonen nữa. Nếu bạn có hỏi tôi rằng bộ anime này có phải là một kiệt tác không thì câu trả lời của tôi là đương nhiên rồi.